Bếp đã ok này, chạy rất là ok rồi nhá. Các bạn xem video để được biết được những nguyên nhân gây ra bệnh cắm lên sập nguồn và bệnh sôi ngắt nhé. Chào mọi người nhé. Lồm thì lồi mấy bếp lăn hết ra chết các bạn. Đây, con này có hiện tượng cắm nó cứ phịch này. Trước đây con này mang đến mình nhưng mà nó lại không sao. Nào bảo khách mang về thì cũng hơn 5 năm rưỡi rồi. Giờ nó mới quay lại. Rồi lần này là bị hẳn này. Này kiểu mỡ này. Mỡ màng các bạn nhìn này. Mỡ màng đây mình long qua rồi nha. Đun khả năng nó nước mỡ nó vào nó xuống này. Mình tháo ra nhá. Tháo ra xem một thực tế như nào. Bếp để các bạn nhìn này. Dùng không lau vệ sinh nhìn khá là bẩn. Mình phải lau qua để cho mỡ không dính ra bàn. Một lồm này những con bếp nào bẩn thì nó rất là dễ ốm đấy. Đây, chỗ này, nước nó chảy xuống này. Khả năng nguồn hoặc phím nha các bạn nha. Nguồn không đủ thì nhấp nháy dẫn đến là tình trạng nó thiếu đủ. Mình sẽ kiểm tra nguồn trước, sau xử lý phím. Còn trước tiên là phải vệ sinh qua nhé. Cấp nguồn này, đấy các bạn thấy này, nó nghe nó tách đây. Nỗi chắc trên bò công suất rồi. Mình thử rút quạt ra nhá. Rút quạt xem là có bị do tải không nhé. Rút quạt rồi vẫn bị. Đo nguồn cấp này. Nguồn 5V đang có hiện tượng nhấp nhả. 5V không đủ này. 18V không đủ nhá. Con tụ nào đó bị khô rồi. Thì con này dùng IC PN8124F, không dùng Zenler IMAP. Mạch không có hiện tượng oxy hóa một vài điểm. Một lòm không tránh được các bạn ạ. Đây, một số cái điểm này nó hơi bị oxy hóa chút này. Đây nó mốc xanh này. Nguồn này đang có hiện tượng nhấp nhả không đủ. Cái này có thể do ngay bản chất con IC này các bạn nhé. PL8124. Mình có thể thay luôn lập tức. Còn trước khi thay thì mình sẽ quan sát mạch xem có hiện tượng gì nó khác lạ không. Có chỗ nào nó bị oxy hóa ở khu mạch nguồn không. Đây, và đã nhìn thấy cái chân này có hiện tượng rỉ này. Nhưng chưa đứt nhá. Cứ đo xem nó có bị làm sao không. Kiểm tra những cái cơ bản trước. Lâu đen nâu đen đỏ 1002 10k đấy. Để đo xem nào.
10k vẫn 9,4k nên là khả năng không có vấn đề gì. Con tụ lọc nguồn này, tụ lọc hai con tụ 4,7 UF này có thể có vấn đề nhá. Kiểm tra nhanh thì mình lấy một cái tụ mình hàn song song vào. Nguồn này thiếu thì này, có thể ngay từ cái con tụ lọc nguồn 4,7 UF 450V này, tụ lọc nguồn chính này. Sau đó đến các tụ lọc nguồn từ 18V và các nguồn khác nhé. Có thể mình sẽ tháo ra để mình kiểm tra hoặc là mình thử bằng tụ nhé, mắc song song nhé. Mình sẽ mắc song song cái tụ một con tụ song song với tụ 4,7 này, một ấn âm ở chân dương này. Khi hàn chú ý chiều nhá, đây là tụ phân cực nên là hàn phải chuẩn bên nhá. Cái này thì có thể là mình thay IC luôn, có khi nó ra luôn đấy. Mình làm theo cách loại trừ thôi. Còn muốn nhanh thì mình làm theo kinh nghiệm mà cũng chưa chắc đã nhanh, vì nó có nhiều nguyên nhân mà. Đây đang tụ song song này, cấp nguồn này. Vẫn bị nhá. Nguồn 18 này, 220 UF. Hàn vào con tụ 18 nhé. Cái này có thể mình tách tải 5V ra xem nó có bị chập tải không. Rất nhiều cách xử lý. Cấp nguồn này vẫn bị nha. Mình thử một con tụ song song. Tiếp tục với con tụ 4,7V này. 4,7 UF nhá. Bật lên này. Không thấy hiện tượng tách nữa rồi. Đo xem nó có 5V không này. Nguồn nó không vào sao các bạn, không thấy tít nữa. Mình check lại xem nào. Cấp lại nguồn này. Đã lên nhé. Đã có 5V này. Vậy đã khả năng là đã ra thủ phạm nha các bạn nhé. Giờ mình nhổ con tụ này ra. Đó, nghe thấy tiếng tích kìa. Giờ cấp lại nguồn thôi. Cấp lại nguồn là biết mặt nhau ngay. Đó. Nhìn ra thủ phạm rồi. Đây con tụ đấy đây. Con tụ đây là con tụ này này. Con tụ cạnh con Diogener đã không lắp này. Con này này. Con này mình vừa mắc song song tụ là hết hiện tượng nhấp nhả nhé. Tụ này thì mình sẽ thường thay giống hoặc là lớn hơn nha. Đây mình có tụ giống hệt này.
Nhưng mình sẽ thay cái tụ lớn hơn đấy. Thường thì theo mình hay thay cái tụ lớn hơn này, 22 UF này, nó sẽ bền lâu hơn, tránh cái tình trạng nó bị khô. Còn không nên lớn quá nha các bạn nhé. Mình đã thay này, và mình cấp nguồn này. Cấp nguồn nhé. Sao là vẫn có hiện tượng hơi bị gượng gượng các bạn ạ. Nghe thì vẫn thấy gượng bật nên nó hơi gượng một chút. Đo thì đủ rồi nhá. Đo 5V có 5V này. Đo để 7805 này có 5,2V này. Mà khi mình bật có hiện tượng nó vẫn cứ hơi cái kiểu như là yếu yếu nhỉ. Bật lại nhé. Nghe chuông này dứt khoát hơn rồi. À, sao bắt đúng chỗ rồi mà giờ lại vẫn kêu này các bạn này. Thế nào nhỉ? Hay bản thân con IC có vấn đề? Sao trước đó mình thay con này lại được nhỉ? Vậy là vẫn chưa triệt để, vẫn có đâu đó. Mình check xem quanh quanh đấy xem. Diode này. Không về trả khách về nó lại lan ra nó ốm thì cũng hơi phiền. Chân còn chở lúc lấy han thì mình cũng hàn lại nhé. Nhìn thấy cái chỗ nào nó kém kém thì mình hàn lại cái. Nhiều khi mạch rất là đẹp nhưng mà hàn lại là ok đấy. Nó kiểu đựng hàn oxy hóa chân đấy. Đấy, nguồn lại ok này. Này mình lắp vào mạch mình cho quạt nó lên nhá. Có tải xem là IC nó có lỗi thì nó lỗi luôn đi. Sờ đúng chỗ rồi mà vẫn có cái gì đấy nó cấn cấn vẫn chưa ok. Nguồn cấp cho quạt đã có rồi. Khả năng mình lên check lại cái tụ lọc nguồn nhé. Tụ lọc nguồn chính mình sẽ kiểm tra cái con tụ lọc nguồn chính đây. Có khả năng bản thân nó cũng hơi bị khô rồi. Khi mình thay cái con tụ 4,7 mi 50V này là nó chạy được đến chạy thì con này lại bị khô chẳng hạn. Xả đi này. Bốn phẩy năm. Giá trị nó vẫn chuẩn nha các bạn nhé.
Mình thay luôn con cho nó con tụ to luôn đi để nó đảm bảo nguồn. Các bạn thay cái con tụ 10 UF vào nhá. Mình sửa mình thấy nó cấn cấn có vấn đề gì thì mình cứ thử đã, đừng vội trả khách. Test cho nó hết cho làm sao bếp nó chạy ổn định thì hãy trả, đừng vội. Bản thân IC nó mà lỗi thì nó cũng bị mà. Cấp nguồn nhá, đun cho bếp đun luôn. Cái phần khỉa này nó cũng hơi bẩn này, mình vệ sinh luôn này, vệ sinh sạch sẽ luôn. Mình test thêm sau mình sẽ xử lý mấy cái đường mình cảm giác nó bị oxy hóa đi. Bật bếp này. Đã bật lên bình thường nhé. Có tín hiệu tít tít nhận nồi này. Đặt bếp lên này. Này đang cắm qua bóng chống chập đấy, cắm trực tiếp đây. Ồ, vô lý nhỉ, lại ốm thôi, lại như cũ thôi. Vậy chứ vẫn chưa đúng bệnh à? Hay con quạt này có vấn đề rồi? Mình sẽ rút quạt ra vậy. Rút quạt ra bật lên. Mình rút quạt ra thì lại bật bình thường nhá. Này. Con ý nào con quạt này nó ăn tải không? Các bạn nhìn này. Nguồn nó vẫn có hiện tượng nhấp nhả này. Mà trước đây nhá, trước đây khách hàng cũng mang sang cho mình rồi, nó cũng hiện tượng như này, nhưng mà mình test thì lại không sao nhá. Mình nghi cái khả năng con IC nguồn này có vấn đề này. Khi có tải là vào là lúc nó lỗi, lúc không khi mình thay cái tụ này với giá trị lớn hơn nó sẽ kích cho cái con IC này nó dễ làm việc hơn. Và bây giờ vẫn có hiện tượng nhấp nhả này. Và tít tít nữa, không nhấp nhả nguồn nữa nhá. Rồi mình thay có IC mình sẽ thay luôn nhá. Đây các bạn nhìn này, khi quạt nó chạy này, nó có tải này. Mình để đấy bếp nó tự qua cái chế độ không nhận nồi là nó quạt nó chạy hú lên này. Hay mình thay IC mà không được thì khả năng là dễ bị xử lý lắm. Hoặc là mình phải sấy khô là vệ sinh. Chứ nguồn nó cứ nhấp nhả cái này nhá. Con IC này có hiện tượng là khi ăn tải lặng nó mới bị. Thì nó có hai nguyên nhân, có thể là do tải nó đang quạt này có vấn đề. Hai là bản thân cái con IC này đang có vấn đề. PL8124F.
Đây mình đã lấy IC rồi, PN 8124F, thay IC nhé. Tiến hành thay IC nhé. IC này các bạn thay thay con VIP 12A thì các bạn lại phải lắp thêm con Diogener vào nhé. Bản thân cái con này nó cải tiến từ VIP 12A thôi, giảm bớt cái linh kiện Diogener đi, nó tích hợp ngay ở trong bên trong con IC rồi. Đây mình bỏ này, mình thay con mới này. Các bạn chú ý chân nhé. Ở trên mạch đây nó có 8 chân đấy, mà cái con IC này mình cầm này có 7 chân đấy, nên là nhìn nhớ chú ý cái vị trí chân số 1 nha. Lắp cho nó đúng. Lắp sai vị trí là cắm, có khi là lổ trực tiếp luôn các bạn. Mình hàn xong thì mình để vài giây để cho IC nó nguội đã, rồi hãy cấp điện nhé. Nhiều bác nóng vội cứ hàn xong IC nó chưa kịp nguội là mình đã cấp nguồn, nhiều khi nó chết đột ngột thôi. Ngay từ ban đầu mình đã nghĩ IC nó lỗi rồi. Mình muốn hướng dẫn để mọi người biết cách loại trừ thôi. Làm quen thì cấp bếp như nó như lỗi hay lỗi xảy ra như nào thì mình làm luôn, thì nó sẽ đỡ mất thời gian. Mình sẽ tiết kiệm được cái thời gian mình làm việc khác nhé. Nó nghe nó êm rồi đấy. Giờ cắm khiển vào. Test lần này thì chắc là ok luôn này. Cái nguồn này mà nó còn nhấp nhô thế là khi mình cắm công suất vào là mình test là nhiều khi chết công suất rồi đấy, chết tự nhiên là bệnh nhẹ thành bệnh nặng đấy các bạn. Ồ, bật lên là còn tạch tạch cái là ngắt nguồn luôn. Ồ, vậy chưa ok. Vậy nguyên nhân vẫn còn ở đâu? Tưởng dễ mà lại khó rồi. 5V này, có 5V này. Tạch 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 tạch.
Khi thay IC này các bạn này, tình hình chưa được cải thiện nhá, vẫn chưa bắt đúng vị trí nối, lại trở lại với cột mốc đầu tiên rồi. Quạt thì mình vẫn chưa thay rồi, đang lỗi ở đâu đó. Con này khi có tải mới bị, là có một vị trí nữa. Nếu các bạn xem video của mình thì các bạn sẽ đã từng thấy mình thay con đó và đã ok nhá. Con này này, con diode này nhá, và mình sẽ check kiểm tra nó nhé. Làm theo kinh nghiệm nhé các bạn nhé. Tụ nguồn này mình lại sờ thấy nóng nóng này, có khả năng hay khả năng mình lại lắp ngược. Không phải các bạn ạ, lắp ngược thì hơi vô lý, nhưng mà sờ thế này nóng nóng nhé. Ban này khá là khoai này các bạn này. Ban đầu thì nguồn 5V còn nhấp nhả, mình đã thay tụ. Khả năng là nó do thay tụ là đã ok nhá, không có hiện tượng nhấp nhả nữa. Mà giờ có tải mới bị. Mình đã thay con diode ở cạnh cái IC này, cũng đã thay rồi. Mà trước đó thì có tải vào là sập. Mà bây giờ khi mình đấu tắt CE thì nguồn bây giờ nó lại đủ bình thường các bạn này. Đấy, 5,1V bình thường. Quạt quay rất là tít luôn. Đấy là mình chưa cắm khiển. Đây là khi mình cắm khiển nhá. Đấy, quạt vẫn quay rất là ok luôn. Đấy, khá là đau đầu các bạn ạ. Cái kiểu chập chờn này là rất là khó xử lý nhá. Đấy, lúc trước thì nó còn lên xuống, giờ đến khi mình đấu tắt nó còn không thèm lên xuống này. Mà cái kiểu chập chờn này thì rất dễ chết công suất nhá. Đây, giờ nó cứ im lên, nó cứ 5V này, không hề sập luôn. Đây, đo nguồn cấp cho quạt nhé. Nguồn cấp cho quạt chưa đủ này. Cấp cho quạt phải được 18V chứ nhỉ. Vậy là nguồn này. Đo cho cái chân IC này vẫn ra 18 này. Nhưng mà có vẻ nó vẫn đang bị dao động ấy. Đây, nguồn nó bị xù đáp này. Mình sẽ làm giống cái kiểu mạch VIP 12A nhé. Ở giữa chân IC này có con tụ 104. Con tụ đấy nó có vấn đề là nó cũng gây ra nhấp nhả nhé. Và cái bản thân cái con biến áp này, biến áp lỗi này nhá, biến áp này lỗi, nó cũng gây ra nguồn 18 không đủ nhá. Mình sửa gặp rất nhiều chứ không phải một cái biến áp đâu. Bây giờ mình đi check nha. Mình đo nguồn 18V ở cái chân tụ cấp 18V nhá, đang không đủ à. Mắc con tụ song song rồi nhé.
xem con tụ trước đấy nó có bị khô không. Tại sao mình không thay những con linh kiện mình thay vào rồi là để mình loại trừ được những cái con trước đó mình thay nhá. Giờ đo này, nguồn nó vẫn cứ nhấp nháy nhấp nháy nhấp nháy. Có lúc lên 18V, có lúc giờ có lúc 16V này. Thay tụ thì mắc cái tụ song song này, ok hơn chút thôi. Đây mình sẽ cắm ở chân quạt này. Đây các bạn nhìn đấy, 17V 16V này, nó vẫn cứ nhảy múa nhá. Chạy như này là không ổn đâu các bạn ạ. Mình mắc con tụ song song với tụ 18 thì nó chỉ cải thiện một chút thôi, nguồn nó cao hơn một chút thôi. Vẫn đấy vẫn chưa phải là nguyên nhân chính nhé. Mình đã thay con tụ 104 này nhá, 104 này. Mạch chạy IC PN8124 nó giống VIP 12A nhá. Mạch nó đơn giản nên là cũng chả cần vẽ đâu. Đây mình chỉ trực tiếp cho các bạn cái vị trí cái con đây, con tụ đây. Nó có nhiều nguyên nhân nó gây ra đấy, gây ra bệnh ban đầu. Bệnh ban đầu cũng có thể là do chính cái con tụ đó. Mình đã thay con tụ này rồi nên là mình không loại trừ luôn. Trước đó là còn tụt hẳn đấy, sau này thì khi có tải mới tụt, nên là mình cũng sẽ giữ nguyên những cái tụ, những cái giá trị trước mình thay nhé. Thì có nhiều khi thay cái này nó gọi là kinh nghiệm đây, nhiều khi sờ đúng chỗ thì nó ok mà. Mà quên mất mình chưa cấp nguồn. Cấp nguồn nhá. Đấy các bạn nghe tiếng quạt nhé, tiếng quạt nó chạy nghe tiếng xé gió hơn trước nhé. Mình sẽ đo trực tiếp này. Ồ các bạn nhìn này, 19V này, đủ luôn đây này. Vậy lần này là ok luôn đấy nhé các bạn nhé. Đó, tụ nó chỉ bé thế thôi, nó bé thế thôi nhưng mà nó gây hậu quả khá là đau đầu đấy. Thực ra cái hiện tượng sụt áp này thì nó rất nhiều nguyên nhân, nên là chỉ có động tay vào, động tay động chân vào mình xử lý thôi. Nhưng mà những cái trường hợp mình đã thay này các bạn nhìn, các bạn có thể tham khảo nhé. Vì bản thân là những cái con đó nó nổi nhá, cũng sẽ gây ra sụt áp nhé. Còn sụt áp như nào thì mình lên ghi vào cái quyển sổ tay ấy. Lần sau mình bắt bệnh nó. Như cái này là mình sử dụng khá nhiều võ công rồi đấy. Con IC kia thì IC mới thì mình đóng vào thì thôi, mình cứ giữ nguyên IC mới đấy. Đó, IC bản thân ngay IC nó lỗi, IC nó lỗi mình cũng có hiện tượng là đóng nhấp nhả nhé. Con tụ lọc nguồn 18V nó có vấn đề, nó cũng gây ra không đủ nguồn. Sau đó là cái con đây, cái con diode này,
Diode ghim từ chân mát này, từ chân mát qua chân 4 của IC này. Đấy, mình cứ kinh qua rồi mình biết là tại sao nó có nhiều vị trí đấy. Cái con 104 này, tụ 104 này mà mình thay không được là mình sẽ kiếm cái bên áp mình thay nhá. Cái nào nó xảy ra nó hay bị nhiều thì mình sẽ ưu tiên thay những con đó trước. Và mình dựa vào cái tình trạng bếp của mình nó như nào. Bếp nó nhìn nó thực tế là xem nó có bị oxy hóa không. Dựa vào tình hình thực tế nhé. Tình hình thực tế bếp nó như nào thì mình sẽ xử lý như thế. Đấy, một con bếp cũng khá là chật vật đấy các bạn. Đấy là mình còn có kinh nghiệm nhé. Kinh nghiệm mình làm rất nhiều bếp tàu rồi nên là bếp đơn này. Nhưng con linh kiện mình đã thay vào mình giữ nguyên luôn. Để mình thay những con khác là mình loại trừ được luôn nhé. Mình cứ trả nó lại thì cũng khó. Làm xong hết rồi mình bắt đúng nguyên nhân như bây giờ thì có thể là không phải con tụ đấy, nhưng trường hợp này thì thay tụ mới được, nên là nó đã bản thân nó đã ok nhé. Đấy, nhìn nhiều khi một con bé bé thôi, đấy là với cái tụ với bếp bé thế thôi là mình để dò ra một con tụ chết nó rất mất nhiều thời gian, nên là nhiều khi sửa nó mình mò được ngay, sờ được đúng chỗ, có khi 5 phút xong, có khi mất 1 tiếng, thậm chí 2 tiếng. Nhiều khi là về bỏ đấy mình làm việc khác, mình không xử lý được nó, nên lúc khác mình xử lý được ngay. Dò mạch là một chuyện, mình chỉ biết được cái vùng thôi. Con này mình sẽ tra một chút chớt vào đây và mình test bếp thì là ok thôi. Nhiều khi bếp nhiều khi quay video mình để video dài để cho mọi người có cái trải nghiệm thực tế khi mình sửa nó xảy ra rất là nhiều vấn đề luôn. Còn nhiều lúc mình sửa theo kiểu kinh nghiệm thì làm nó lại nhanh quá, hoặc là nó không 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 theo logic. Này thì mình cũng không dò đâu, mình sửa theo cái bắt thực tế là mình những cái trải qua là những cái con này nó có vấn đề là mình bổ nó luôn đấy, bổ nó luôn mà vẫn còn chưa lên thân đấy. Đây giờ thì tự tin là cắm trực tiếp đun rồi, lần này đi sôi ầm ầm luôn, có chết sò đó thì lại có việc để làm. Đó, nghe tiếng quạt nên là cắn từ nào. Ồ, lại còn bệnh nữa rồi. Đấy. Đấy nha. Các bạn này. Lại có bệnh nữa này. Chưa xong. Đó. Chưa xong. Đấy, con bếp nhiều khi nó hỏng rất là nhiều. Chưa xong, chưa xong. Chưa xong thì mình cũng biết nó ở đâu rồi. Còn lại phút mốt thôi. Đấy, một con bếp nó trải nghiệm. Ban đầu thì nó sụt áp nhé. Sụt áp mình sửa lên nó hết sụt áp rồi. Sau khi có tải thì ăn tải vào là lại sụt áp. Lại đi giải cái bài toán là có tải mới sụt áp. Ban đầu thì giải bài toán chưa có tải cũng đã sụt áp. Và bây giờ xong bệnh rồi thì lại gắn từ vào lại bị sụt. Sụt đây ý là bị
không bắt công suất nhé. Bệnh này thì khả năng phút mốt thôi. Cứ đo vậy, đo qua cái không các bạn này nhiều khi bị hớ cái kiểu không đo, tự tin hay bắt đúng chỗ. Ồ, không lên luôn này, 2 cao không lên rồi. 3,6 k nhá. Các bạn nhìn thấy mình biết mình đo đâu chưa? Đo VR các bạn nhé, đo trên mạch luôn đấy. Con này mình làm nhiều này, nhìn thấy bản thân nó có 500 ohm thôi mà nó lên giá trị 3,6 k thì là xịt thôi. Này, còn 20 k không thèm lên này. Đây mình sẽ thay cái con VR vào. Lần này thay VR liệu có lụm luôn không các bạn? Đấy, nhận bếp là một tình trạng mà đi khi sửa này mình lại còn sửa thêm cái ở bệnh khác đấy. Nó nhẹ, nó trong tầm tay thì mình còn cảm giác nó nhẹ nhàng, mình lấy khách ít. Chứ còn bệnh nó mà nặng là mình mất nhiều thời gian, là mình thành làm không cảm giác không đủ công đâu các bạn ạ. Có kinh nghiệm thì mình sẽ cảm giác mình nó đỡ áp lực hơn. Nên là cái thực chiến các bạn phải thực chiến nhiều. Chả có gì phải bằng xử lý các tình huống mình làm thật nhiều. Nhiều đến mức bật lên mình có thể phán đoán ra nó là đang bị ở đâu. Nhiều khi không cần đo, tự tin quá. $1.500 nhá. Ăn 1.500 luôn. Ăn luôn đấy, không nhấp nhả thế nữa. 1.700 này. Mắc công suất 1.900 này. Mình đang để VR ở mức giữa đấy. Cái này mình sẽ giảm đi một chút nhé. Tắt bếp đi. Xem nào. Quay theo chiều kim đồng hồ một chút này. Mình không nhớ là theo chiều kim đồng hồ. Nhiều khi không nhớ đâu các bạn. Cái gì cũng nạp vào đầu, cái gì cũng nhớ thì bật lên 1.500 mình xem công suất nó là đang ở đâu. Đó, mình giảm đúng chỗ ấy nhá. Vận theo chiều kim đồng hồ là công suất đang sẽ giảm này. Mình để mức vừa phải. Đây mình để 1.800 này. 1.780W đấy. Mình để ở mức này nhé. Đấy, con bếp này mất khá nhiều thời gian nhé. Này mà không có kinh nghiệm là ngồi chém gió, chém bão mãi không được xong con bếp được các bạn ạ. Đấy, bếp có hiện tượng nguồn cấp có vấn đề. Thứ hai là sửa xong thì hiện tượng nhấp nhả. Một con bếp này hai bệnh luôn nhé. Thực ra nó phải là tính, nó phải là 3 bệnh. Bệnh đầu tiên là
soda app, bất chấp là có tải hay không có tải. Khi sửa được có hiện tượng nên bình thường rồi, có tải lại bị sập, xử lý. Và khi đã chạy ok test thì lại căn nhà mình xử lý luôn, chưa đến vài phút tháo ra lắp vào và bếp đã chạy ngon này nhá. Để công suất để hơn 1700 tí để vừa phải, để cũng bếp nó chạy bền như các bạn nhé, đã ok nhé. Đây, video này mình xin kết thúc đây nhé, nó hơi dài tí thôi nhưng mà nó là trải nghiệm để mọi người có thể tham khảo, dựa vào đấy để mình có thể xử lý được những cái bếp hoặc là những cái nguồn xung có hiện tượng nhấp nhả nhé. Nguồn xung mà có cái kiểu dạng giống như dạng Viper 12A là mình sẽ xử lý được nhé. Mọi người thấy hữu ích thì hãy cho mình một like nhé, để video được tương tác và được đề xuất nhé. Cảm ơn mọi người đã xem nhé.